Nhiều bạn đã không xa lạ gì về cái tên Salim Hamad, một người Palestine sống ở Việt Nam hơn 10 năm. Trong video mới nhất của mình, anh ấy có nói về những gì mà Israel đã gây ra với Palestine. Xem trong video này, mình cũng cảm thấy đồng cảm. Tuy nhiên, mình nghĩ cần phải nói một số điều. Trước khi xem video, xin lưu ý: một, là một người Việt Nam, mình rất trân trọng tình cảm của anh ấy dành cho Việt Nam. Và hai, còn các bạn hãy xem xét về vấn đề Israel-Palestine ở nhiều góc độ để có được cái nhìn khách quan hơn về câu chuyện phức tạp này. Đầu tiên, chúng ta tìm hiểu chút về lịch sử của Palestine. Từ năm 1920 đến năm 1948, Palestine tồn tại với cái tên Nhà nước Ủy trị Palestine thuộc Đế quốc Anh. Đây là nơi có dân số chủ yếu là người Ả Rập. Vai trò ủy trị này kết thúc khi Israel được thành lập. Còn về mặt địa lý, mâu thuẫn giữa Israel và Palestine xoay quanh hai vùng đất có tên bờ Tây và Dải Gaza. Bờ Tây là một vùng đất nằm ở phía tây của sông Jordan. Bờ Tây này trở nên phổ biến trong chính trị và ngoại giao bởi cuộc chiếm đóng của Jordan trong cuộc chiến tranh thứ nhất giữa Israel và thế giới Ả Rập vào năm 1948. Dải Gaza là một vùng đất nằm ở miền đông Địa Trung Hải. Nó có diện tích 365 km² và dài 41 km. Tên của vùng đất này được lấy tên từ thành phố Gaza, một thành phố của Palestine. Và bây giờ, chúng ta đi đến những sự thật liên quan đến xung đột giữa Israel và Palestine. Thứ nhất, người Palestine cũng đã tấn công người Do Thái nhiều lần. Quay trở về video của anh Salim, anh có đề cập đến sự kiện Nakba vào năm 1948. Và anh có biết rằng người Palestine đã tấn công vào người Do Thái trước hay không? Đó là vụ tấn công Levi Musa vào năm 1920, vụ tấn công Jaffa vào năm 1921, một loạt các cuộc tấn công vào năm 1929 và cuộc nổi dậy từ 1936 đến 1939. Những sự kiện này cho thấy sự xung đột giữa chủ nghĩa dân tộc Do Thái và chủ nghĩa dân tộc Ả Rập với đại diện là chủ nghĩa dân tộc Palestine. Sự thật thứ hai, Israel chấp nhận sự tồn tại của Palestine, nhưng Palestine không chấp nhận sự tồn tại của Israel. Có lẽ khi nghe câu chuyện của anh Salim và nhiều nguồn thông tin khác, nhiều người đang tin tưởng rằng chỉ cần Israel nhận bộ công nhận quốc gia Palestine thì một chuyện đã không đi quá xa. Thực tế là Đế quốc Anh trước năm 1948 và thế giới sau năm 1948 đã nhiều lần đưa ra đề xuất rằng trên lãnh thổ Palestine có hai quốc gia, một cho người Do Thái và một cho người Ả Rập. Người Do Thái chấp nhận đề xuất này nhưng người Ả Rập không chấp nhận. Và chuyện này không chỉ xảy ra một lần mà đến 5 lần. Và vụ Nakba nói trên chính là một trong 5 lần đó. Người Ả Rập đã không chấp nhận đề xuất hai quốc gia nên đã có một cuộc chiến khốc liệt với người Do Thái từ năm 1947 đến năm 1949. Và trong chiến tranh, câu chuyện thảm khốc nào cũng có thể xảy ra. Thứ ba, Israel không hoàn toàn kiểm soát hai vùng bờ Tây và Dải Gaza. Đúng là đã có thời gian Israel chiếm trọn cả hai vùng đất này, nhưng đó là câu chuyện từ năm 1967, năm xảy ra cuộc chiến 6 ngày, đến năm 1994. Đối với bờ Tây, trước năm 1967, nó bị chiếm đóng bởi Jordan, và vào năm 1993, theo thỏa thuận Oslo, nó được chia thành 3 khu vực. Vùng A 11% là vùng của chính quyền Palestine, vùng B 28% là vùng chung của quân đội Israel và Palestine cũng như người dân Palestine, vùng C 61% là vùng của Israel. Nhiều người có thể cảm thấy cách chia này có lợi cho Israel, nhưng nên nhớ cả Israel và Palestine đã tham gia ký thỏa thuận Oslo. Thêm nữa, năm 1995, hai quốc gia này đã ký thêm thỏa thuận Nakba, công nhận sự quản lý của Palestine trên hầu hết các thành phố quận bờ Tây. Đối với Dải Gaza, trước năm 1967, nó bị chiếm đóng bởi Ai Cập. Thậm chí, Ai Cập còn dựng lên chính phủ 1.000 Palestine ở đó. Vào năm 1994, Israel đã trao trả cho Palestine một vùng đất lớn ở giải này. Bây giờ, Hamas đang quản lý vùng đất Palestine tại Dải Gaza. Và thứ tư, Hamas là một vấn đề lớn trong mâu thuẫn giữa Israel và Palestine. Một nhân tố khiến cho mọi thứ trở nên phức tạp trong mối quan hệ giữa Israel và Palestine là Hamas. Hamas, hay còn được gọi là phong trào kháng chiến Hồi giáo, là một tổ chức quân sự và chính trị của Palestine. Mức độ khủng bố của tổ chức này có thể được thể hiện qua khẩu hiệu của nó: Allah là mục tiêu, nhà tiên tri, Muhammad là hình mẫu, Al-Quran là hiến pháp và thánh chiến là bổn phận của các tín đồ Hồi giáo. Tổ chức này không chấp nhận sự tồn tại của Israel, nhìn tới chuyện đánh bom người chết và tấn công bất ngờ vào quốc gia này là chuyện bình thường với Hamas. Chính vì sự khủng khiếp của nó, ngay sau khi nó chiếm được Dải Gaza vào năm 2007, cả Ai Cập và Israel đã phải phong tỏa vùng đất này để tránh hậu hoạn. Chính sự phong tỏa đã dẫn đến những rắc rối chính trị và nhân đạo lâu dài. Vấn đề đáng nói là tổ chức này lại nắm quyền rất lớn ở quốc hội Palestine. Trong tổng số 132 ghế, 74 ghế hiện đang thuộc về Hamas, tức khoảng 2/3. Hy vọng video này đã giúp bạn hiểu nhiều hơn về mâu thuẫn giữa Israel và Palestine. Một lần nữa, mình rất thông cảm trong câu chuyện của anh Salim và người Palestine. Tuy nhiên, có những điều cần được nói ra. Cảm ơn bạn đã xem video này. Hãy bấm thích để mình có nhiều động lực làm video hơn. Xin chào và hẹn gặp lại.